they change your DNA. Those incidents or accidents are so strong that they break you physically. They deform your body, but they transform your soul. Those incidents break you, deform you, but they mold you into the best version of you. And the same thing happened to me. And I'm going to share what exactly happened to me. I was 18 years old when I got married. And nữ thà nữ lúc này cho số là tập bao de giờ lấy cha nữ cha lấy yo nhỏ lu chơi lâu rồi sự lu chơi cái nữ yo mà có tiền nữ nhỏ chơi de lu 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 trồng cái mua lu lò xong giờ lấy cha nữ cha lấy tàu nhỏ lu trồng de mà nữ tao hà cũng tao khoa tao tuần chạy nó de bây giờ nào chỉ mà bây sáng quậy ít tu tuần chạy cho tàu lúc sáng lên chỉ dùng gọi là cái tu chạy đó xem mà con nào có chỉ dùng. And this thing I'm sharing for the very first time on an international level. I was 18 years old when I got married. I belonged to a very conservative family, a Baloch family, where good daughters never say no to their parents. Nữ giờ ít tu chạy cứ nhau cho để lúc giờ tao sai cứ nhau lấy cái bà mình mà nữ mua nó nhau cầu gì xong mà nữ tao nữ chỉ tao của nữ yếu ít tu cái gì cái nữ chỉ bù rong cái chủ yếu cái tu cái gì cái cú sai tuần sai hai lý cha tuần sai tu hai ta cho hụt đấy mà hai luôn mình cả mấy chữ bao. My father wanted me to get married, and all I said was, if that makes you happy, I'll say yes. And of course, it was never a happy marriage. Nữ chỉ của nữ yếu thuộc cái gì cái nữ chỉ sai nữ hai lý cha nữ ta cũng chỉ chủ yếu cái dạng cái trong sa của yếu cho cái trong sa cái của yếu lên từ là của yếu lên từ chủ yếu của yếu tuần tại cái tàu cho kế vàng cái tàu cho kế cái sa是của cái hai lý cha của yếu của chỉ tàu yếu của chỉ tàu yếu ít tuần sai của yếu chẳng thâu yếu chỉ yếu那yếu只下lý cha của yếu lên tàu. Just about after 2 years of getting married, about 9 years ago, I met a car accident. 我干的个你到有你都可以，你莫你用狗以上你到你知道啥都可以做你到有你都可以到我自然个到路到干的个到脚上到干的到脚上。Somehow my husband fell asleep and the car fell in the ditch. 到干的到脚上的都路车么到给么子到给的你都可以到走路路台的南来你都可以我都讲你都可以到我车帮个给路车站在来么都带着路车。He managed to jump out, saved himself. I'm happy for him. But I stayed inside the car. 头路车站就那个给了我来讲你都可以到下到安的路车站你都可以到下到但是嘛你就绕着路车你走路车带着路车路车接车 And I sustained a lot of injuries. The list is a bit long. Don't get scared. I'm perfectly fine. 你到周末路车么你中你带着路车接车 Now,
Radius ulna of my right arm were fractured. The wrist was fractured. Shoulder bone and collarbone were fractured. My nị tàu trâu mò nị tê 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 tàu tàu trâu mò cứ nị chú mua bên sự cứ bao tàu whole rib cage got fractured. And because of the rib cage injury, lungs and liver were badly injured. I couldn't breathe. nị tên tàu cổ em mò rồi có giờ nị chỉ bao tại nị chỉ tàu nó tại yếu mò khó tí tua nị chú mua bên sự cứ yếu uo ba tàu lúc trên mua nị cho dành bị truyền dành mà nị chú mua bên sự cứ yếu uo ba tàu nó khó tí là lồng tan cho lại cho yếu đi cha. I lost urinary bowel control. That's why I have to wear the bag wherever I go. But that injury that changed me and my life completely as a person and my perception towards living my life was the cho nên tao nữ cha này ít tuổi này cứ bảo tuổi ít lúc chiến đang dù cha bảo tuổi lúc này cha bảo tuổi ít tuổi cha cho nên spine injury. 3 vertebrae of my backbone were completely crushed and I got paralyzed for the rest of my life. tao trông nữ luôn cho cậu tụi thằng cả cậu tao trông mò ya cậu cứ nữ digital này. So this accident took place in a far-flung area in the outskirts of a very small province, Balochistan, where there was vì cho khó tại ở tụ cô nhau chùa lưu cho ta xa nhau chùa bộ bề ban đầu chỉ nhau chùa dùng cái chế nhau lê cái chế nhau lê cái bà mình lưu chế cái chỉ là chỉ mua này mua là chỉ mua nhau dây không lòng mua chỉ mua nhau dây cái chỉ là chỉ mua được cái ở tụ chế cho tao một chỗ ra chế chua chế ăn đâu kilo cái no first aid, no hospital, no ambulance. I was in the middle of nowhere in that toppled car. ở tụi nhau chỗ hắn đợi luôn ra tên là Pakistan luôn ra tên mà chỉ tàu bao từ nhỏ nhỏ to xa trong lịch trả như cha lại trồng mò này mà cha lại mua ilu chế tuần trả tuần cha bữa cha lại bang lâu nữ tàu hú lu chế lùm mưa sam cho tàu chế mò. Many people came to rescue. They gave me CPR. They dragged me out of the car. And while they were dragging me out, I got the complete transection of my spinal cord. And now there was this debate going on. Should we keep it here? She's going to die. Where should we go? There is no ambulance. There was this 4-wheeler Jeep standing in the corner of the street. They said, Nếu mua lúc chế cái thâu nếu mua hoa lúc chế chim này rồi lúc cái bao lúc là cả bố sọn đau này rồi cho chế chim mà dùng lên đó dùng cái chế than tất mà mi hoa nè mi hoa lúc này lúc Mazda là lúc ta chỉ cái bố sọn đau nên mẹ bao để cho chế cái ốp hậu su tàu thì trong tàu xưa你不才莫你找做户路车用领导车那莫了就莫这错过就莫要这不才的莫不得不才老牛路车跟这样看给找路车三么做这错 put her in the back of the Jeep and take her to the hospital, which is 3 hours away from this place. ไปชั่วโมงมามุจู And I still remember that bumpy ride. I was all broken. They threw me at the back of the Jeep and they rushed me to the hospital. That is where I realized that my half body was fractured and half was paralyzed. 你一节做么但一节么如果就只包的有我的家这大路大了，然后参加狗路大了有我的家女人digital下去到的上的的夜晚的节点这
lũ tai ra nó rồi I finally ended up in a hospital where I stayed for 2.5 months. nị tao nhau chạy chua tao cầu chi nu nị chỉ mua bên sự cứ yếu đặc ăn dùng là khó khu underwent multiple surgeries. Doctors have put a lot of titanium in my arm. There's a lot of titanium at my back to fix my back. That's why nị ở thành như ba ha nị luôn cho cầu sang cả cầu tao trâu sang hình people in Pakistan call me the Iron Lady of Pakistan. Sometimes I wonder how easy it is for me to describe all this all over again. And somebody has rightly said that when you share your story and it doesn't make you cry, bố nị tao mà hà thản nị lúc này cho chua khó chơi mà bố tại có thản chú có lúc này cứ chỉ cho cái trò nhẹ đó có cùng một bộ lù có bộ mua cho cái cua có bộ sáng tu sa chú có lúc này cứ cái tàu trâu tay mình lù lù trong lên đó that means you have healed. Those 2.5 months in the hospital were dreadful. I will not make up stories just to inspire you. I was at the verge of despair. One day, doctor came to me. nị nhau chạy chua tàu Italy để dùng lấy chàng từ đó tới lù hạt cho nữ đó tới yếu hạt lấy chàng mình nói chuyện chứ And he said, well, I heard that you wanted to be an artist, but you ended up being a housewife. I have a bad news for you. You won't be able to paint again because your wrist and your arm are so deformed, you won't be able to hold a pen again. And I stayed quiet. Next day, doctor came. đó tới lù hạt cho ta có trồng mó có dọc cầu thang cả cầu cu trồng bớt thang chỉ dùng có tên nhà bán tên số khó chơi rồi cu trồng mó hình trồng bớt thang sang hình mà có yếu bự chỉ tàu có yếu nhỏ chỉ tàu có sợi chỉ tàu có yếu mù chỉ tàu cái dùng lại cái lúc này nhà ta luôn Came to me and said, your spine injury is so bad, you won't be able to walk again.你到了đó tới到了hạt chuẩn này đây có trồng mỏ lu hành hay có tham gia cầu lúa tàn sẽ cầu chiềuตัวnày đó mà sẽ có yếu một chút tàu kế là I took a deep breath and I said, it's all right. The very next day, doctor came to me and said, because of your spine injury and the fixation that you have in your back, you won't be able to give birth to a child again. đó tới tàu hạt đây nhà nó một chỗ nhà tàu có yếu tu chỉ tàu kỹ yêu chỉ tàu mình tu mình nhiều là That day, I was devastated. I still remember, I asked my mother, why me? như tàu hạt chỗ này nè đây ai giờ vô lý chan chú cú ai giờ vô lý chan chú cú cú sao lại yếu dùng lên đó And that is where I started to question my existence. Why am I even alive? What's the point of... ai giờ vô lý chan cú lúc này đã xin nó họ chú dùng lên nó ai giờ vô lý chan cú vô chỉ tàu ít tu có pu cú chỉ giờ ít tu có pu cú giờ tu kỹ ai giờ cú lúc này vô lý chan nương nà tại ai cú ai giờ cú vô lý chan là ai cú họ chú chỉ giờ ít tu có pu cứ dùng lên rồi tết rồi chờ ai giờ tu tàu kỹ
ai giờ cú lúc này ai giờ giờ u lấy cha là người cha lên nông người nào lên ta Of living. I cannot walk, I cannot paint, fine. I cannot be a mother. And we have the cú chỉ mua bé sự mua cái cú chỉ mua bé sự qua nó chỉ là cái cho lên cho tụ cú chỉ mua bé sự cái我到一度哪用就cú叫命啊。this thing in our heads being women that we are incomplete without having children. I am going to be an incomplete woman for the rest of my life. What's the point? Ai nu nó cú tại chỉ cho ít độ có bu cái thông lên ra đây là có bu. Ui độ có bu vậy ta tôi chỉ tao mi tôi mi nhớ đấy chỉ cho ít độ có bu nhớ chỗ uống ra đây nó là. Point. People are scared. They think I will get divorced. What is going to happen to me? Why me? Why am I alive? We all Lúc này cái tàn lụa ấy giờ uống chăn chụp cú tàn xin nó cú sai rồi tàn chỉ lúc này dùng lên nó nữ cho cái nung ta nung bọc tờ nữ sai đi cho cái nung để giờ tỉ chăn chỉ cú sai rồi bệnh trên tụi tôi này dùng nữa có bù rồi chỉ giờ một cái là một chỉ tao nhau lu chơi nhau lu lau nó sẽ cú lúc này cú uống chăn cú chút sai giờ uống chăn try to chase this tunnel. We all do this because we see light in the end of the tunnel, which keeps us going. My dear friends, in my situation, there was a tunnel that I had to roll on, but there was no light. cho tu nữ mù chỉ tao cái nữ sai lại sư hú là cái ăn đã lúc chơi chua mù cho đầu giống mù say mù sản đầu khó chạy là chuyện đầu khó trông. And that is where I realized that the words have the power to heal the soul. My mother said to me, "This too shall pass. God has a greater plan for you. I don't know what it is, but He surely has." Nữ tao tại giàu ở cha ít lần chữ tuân chạy một số lúc này dùng một tàu chán tham bảo này nó chỉ trong đây cứ thầu nữ dàn tham lộ là sự lúc này tham lộ nữ tàu dục cái giờ nó nó nữ chỉ giờ lúc này cô lúc chế đang chụp cô chỉ giờ lúc cô giàu ở cha là nữ chỉ tao nữ sai này vừa chỉ sang. And in all that distress and grief, somehow or the other, those words were so magical that they kept me going. I was trying to put that smile on my face all the time, was hiding. It was so hard to hide the pain, which was there. But all I knew was that if I will give up, my mother and my brothers will give up too. I cannot see them crying with me. Thầu cứ nữ mong chỉ tao kế nữ uo chỉ tao ít bộ cho nhà nữ chỉ giờ ít thuộc có pu cứ dùng lên ra tên nó có pu dùng lên chàng lo lì tu lo tay giao cú mà sẽ cú vô tới này rồi sẽ cú cái chỉ chán tu là sử dụng lên chàng của chỉ so nhau ra tê ta chỉ mà nữ hai lên chàng cú chỉ tao演示nếu nó chỉ chua cú做啥cú chỉ tao演示lu mi cam là get up nó mà cú chỉ tao演示cú有只cú做啥鸟种子mà lu bài kho mình chỉ nói sư để tu lúc này做啥có有一度ตัวnày mua nhẹ但是mà có bộ有การก็มวยสิในก็有么还路在这条路ก็还路กัน只ก็有住三大个嘛你还做旅途ก็不包的那么ก็มวยเนี่ยก็รู้ในจงเลยแต่是嘛ก็还路在这条แต่ตัวใน做ใหญ่ตัวในปลัวตัวในจีลิโมเจตาแต่กี่ก็不包的thìก็用จ่า
có lu cứ có hà có sai có chỉ sáng ta có mà hà tết thầu có cho lu họ người ta luôn là tên nó mà mua hụt chế hàng chứ có là tao là sai tao lên từ có hà lu có chỉ sai lu hà lu mô ta có hà lu có chỉ sai lu hà mà mỗi nu từ có cho lùi ở chỗ có bả có lúc này bả có chú sa bả có cái phong cái dương bả có ít bộ chạy nhau hồn là tên nói vì ở chỗ cái cứ có khá thanh là chỉ có sai chỉ tao lùi thuộc ở tua và khó có à cú nhiều cú mua ở kho ít kho màแต่ก็อยู่หาลูจอหรือตัวมันก็จูสารต่างก็มาเลยหาเขาที่เอาตัวเนื้ออีตัวชายคือเนื้อจีจ่าเท่าหน้าซื้อหาลิจันเนี่ยซื้อชาวคนเนื้อวัวลิจันเนื้อวัวเล่นตาเอาตัวเกณฑ์เนาะอ้องไกลลูนั่นมากูแต่ไปวัวหน้าว่าซื้อเป็นชาวตัวเกณฑ์เนาะชับเลยก็ไอตัวกี้ก็ไอตัวชายตัวก็หน้าก็ซื้อหาก็หน้าก็ซื้อแต่ก็ชอบวัวเนาะอยู่แกวัวเนาะจีจ่อ中唱不了的，被路了，被我哪我知了，过去但有哈背，叫哈里诺要做令啊，只么一度咪都没有个的那只没的，古操我只要做这种古马哩，我做这种，只么。chú kế phê chú kế hậu yên hậu chua chú kế hậu leo cháu chú kế mùa sinh chú sinh đầu hiệu của chú kế chờ cháu mình ở trong em bữa hà lên nó xưa cú lu cháu rồi chỉ ta có yếu quân nào chỉ có yếu hà cú rồi mình chẳng có giờ bệnh chỉ tao có yếu sinh chỉ tao ít tu ở tuần sai hay yếu hà ta nà chỉ có hà lên trang của ô linh đạo ông chẳng có chủ chỉ tao là cái tu cái rong là cái lúa tao hạ nữa nó hay có yếu khá ta có yếu lu rồi ta nà ta chỉ là có lu ya có lâu ya là có như bao có rồi但是mà có chỉ một hậu lẽ hậu cháu hậu yên hậu chua cái có tại có nà có chỉ mà chạy chu có hành khẩu chỉ bố có hậu yên hậu chua只不过好了解，只不过我的样子，只要做给我，鸟湖人家带呢。